bằng yêu thương trong những câu chuyện đời thường, đến một chặng đường thương ý chí, cùng nhau đi trên hành trình diệu kỳ. Sự tích Hổ Ba Bể. Ngày xưa, tại xã Nam Mẫu, dân làng đang nô nức mở hội cúng Phật cầu may. Giữa không khí ấy, có hai mẹ con bà quá nghèo sống tách biệt, hiền lành nhưng cơ cực. Bất chợt xuất hiện một bà lão ăn mày rách rưới bước vào đám đông, mọi người hoảng sợ, xua đuổi bà vì lo sợ xui xẻo. Ngay sau đó, dân làng gào thét, cầm gậy rượt đuổi. Bà lão hoảng loạn, chạy thục mạng. Thậm chí, có những kẻ còn lớn tiếng quát tháo dữ dội, hắt hủi bà ra khỏi khu vực lễ hội linh thiêng. Tội nghiệp thay, bà lão lả đi vì đói, thều thào xin ăn nhưng chẳng nhận được gì ngoài sự ghẻ lạnh. Quá mệt mỏi, bà gục xuống, nước mắt lăn dài trên khuôn mặt héo hon. Động lòng trắc ẩn, mẹ con bà quá nhìn thấy cảnh ấy liền vội vàng chạy đến đỡ bà dậy. Rồi họ đưa bà về nhà, nhường lại phần cơm ít ỏi của mình. Bà lão xúc động đón lấy bát cơm nóng chan chứa tình thương. Đêm hôm ấy, trong căn nhà nhỏ đơn sơ, mọi người dần chìm sâu vào giấc ngủ say sau một ngày dài mệt mỏi. Bất chợt, từ nơi bà lão nằm, một luồng năng lượng lạ tỏa ra, thân hình bà dần tan biến và hóa thành luồng sáng rực rỡ. Hào quang ấy mỗi lúc một mạnh, xoáy tròn giữa gian nhà, bừng lên mạnh mẽ rồi dần dần kết tụ, hóa thành một con dao long vàng óng, thân hình uốn lượn, linh khí ngập tràn. Nó nhìn hai mẹ con đang ngủ say, rồi mở miệng cất lời trầm vang như một lời cảnh báo thiêng liêng từ đất trời. Ngay sau đó, dao long ngẩng đầu gầm vang trời đất. Luồng sáng bùng nổ dữ dội, rồi mọi thứ tan biến trong chớp mắt. Sáng hôm sau, bà lão trở lại hình hài cũ, nhưng ánh mắt vô cùng nghiêm nghị. Hai mẹ con ngơ ngác không hiểu vì sao. Bỗng bà nghiêm giọng phán rằng vùng đất này sắp gặp đại họa nước dâng, nhấn chìm tất cả những kẻ vô tâm. Để cứu mạng, bà trao cho hai mẹ con một gói cho bếp và 2 vỏ trấu. Hai mẹ con trân trọng đón nhận. Rồi bà dặn dò, hãy rắc cho này quanh nhà, nó sẽ tạo thành ranh giới an toàn, ngăn cách sự sống và cái chết. Còn 2 vỏ trấu này, khi thả xuống nước, sẽ hóa thành 2 chiếc thuyền, giúp các con cứu người lúc nguy cấp. Dứt lời, bà lão dần hóa thành làn khói mỏng, rồi tan biến giữa không trung, để lại hai mẹ con đứng lặng trong nỗi lo âu thấp thỏm. Tin lời bà, hai mẹ con vội vã rắc cho quanh nền nhà, tim đập dồn dập, chuẩn bị tinh thần đón nhận tai ương. Thế rồi, đêm hôm đó, khi lễ hội vừa tàn, gió bắt đầu rít lên từng hồi ghê rợn báo hiệu điểm chẳng lành. Nhìn trời đất, mây đen vần vũ kéo đến, mẹ con bà quá ôm chặt lấy nhau sợ hãi, tim đập thình thịch. Bỗng một tiếng nổ kinh hoàng xé toạc không gian, mặt đất nứt toác rung chuyển dữ dội, nhà cửa cây cối hai bên đổ nhào. Ngay lập tức, một cột nước khổng lồ phun trào từ lòng đất, tuôn lên xối xả, cuốn phăng mọi thứ trên đường đi. Trong chớp mắt, cả thung lũng chìm trong biển nước, tiếng la hét cầu cứu vang dậy khắp nơi. Nhưng diệu kỳ thay, ngôi nhà của hai mẹ con vẫn khô ráo, nền nhà cứ dâng cao dần theo mực nước. Chứng kiến thảm cảnh, bà quá đau xót vô cùng khi thấy dân làng đang vật lộn giữa dòng nước dữ. Nhớ lại lời dặn, bà liền thả 2 vỏ trấu xuống nước. Ngay lập tức, chúng phát sáng rực rỡ, rồi hóa thành 2 chiếc thuyền lớn vững chãi giữa cơn cuồng nộ của đất trời. Không chút chậm trễ, hai mẹ con lao thuyền ra giữa dòng nước xiết, bất chấp hiểm nguy rình rập. Với tất cả lòng dũng cảm,
Họ dồn hết sức lực, giang tay vớt từng người đang chới với, đưa tất cả lên thuyền an toàn. Giữa thiên nhiên cuồng nộ, tiếng người kêu cứu, gào thét vang vọng khắp không trung. Mặc cho bão tố vần vũ, chiếc thuyền nhỏ bé vẫn kiên cường rẽ sóng, trở thành niềm hy vọng duy nhất lúc bấy giờ. Cuối cùng, khi cơn thịnh nộ qua đi, hai mẹ con đưa mọi người lên đỉnh núi cao tìm nơi trú ẩn. Đoàn người lầm lũi tiến bước trong mệt mỏi, áo quần ướt sũng, ánh mắt vẫn còn nguyên nỗi hoảng loạn sau cơn đại nạn. Nhìn lại phía sau, cả làng mạc đã biến mất, chỉ còn lại mênh mông biển nước trắng xóa đến tận chân trời. Bình minh lên, mặt nước dần tĩnh lặng, tạo thành ba hồ lớn thông nhau giữa núi rừng hùng vĩ. Đối mặt với khó khăn, những người sống sót bắt đầu lo lắng về lương thực và nơi ăn trốn ở. Lại một lần nữa, bà Quá đứng ra san sẻ số gạo còn lại, giúp mọi người cầm cự qua ngày. Cảm kích tấm lòng ấy, thanh niên trai tráng cùng nhau chặt tre, kết bè để đi lại trên hồ. Từ đó, họ gây dựng lại cuộc đời, nương tựa vào nhau và vào nguồn tôm cá dồi dào từ hồ. Dần dần, cuộc sống hồi sinh, tiếng cười nói lại rộn ràng vang vọng trên mặt nước xanh biếc. Về sau, bà Quá và con trai tiếp tục sống cuộc đời bình dị, luôn sẵn lòng giúp đỡ mọi người, trở thành tấm gương sáng cho muôn đời noi theo. Để ghi nhớ sự kiện ấy, người dân đã đặt tên cho vùng nước mênh mông này là Hồ Ba Bể, như một dấu ấn thiêng liêng còn mãi với thời gian. Còn ngôi nhà bà Quá, nơi nền đất không bị sụt lở, trở thành một hòn đảo nhỏ giữa hồ. Người đời gọi đó là Gò Bà Quá, như một minh chứng sống động cho phép màu của lòng nhân ái. Trải qua bao đời, câu chuyện về bà Quá vẫn được truyền tụng như một huyền thoại đẹp đẽ. Người dân tin rằng bà chính là hóa thân của Bồ Tát, xuống trần gian để thử lòng và cứu độ chúng sinh. Để tỏ lòng biết ơn, dân làng đã lập đền thờ An Mạ trang nghiêm ngay trên hòn đảo giữa hồ. Hàng năm, cứ vào mùa xuân, lễ hội lồng tồng lại được tổ chức linh đình để tưởng nhớ công ơn người xưa. Ngày nay, du khách nườm nượp tìm về Hồ Ba Bể, nơi không chỉ là thắng cảnh nên thơ, mà còn là biểu tượng bất diệt của tình người bao la. Và mỗi lần ngắm nhìn mặt hồ, ta như vẫn thấy đâu đây bóng dáng chiếc thuyền vỏ trấu năm xưa, từng cứu người giữa đại nạn. Cảm ơn bạn đã lắng nghe câu chuyện sự tích Hồ Ba Bể. Chúc bạn luôn gieo những hạt mầm yêu thương để cuộc đời mãi nở hoa như chính huyền thoại ấy. Tổng kết hành trình diệu kỳ, sự tích Hồ Ba Bể. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng hành trình diệu kỳ trong câu chuyện đầy xúc động về sự tích Hồ Ba Bể. Chúng ta đã cùng chứng kiến một thảm họa thiên nhiên khủng khiếp, nhưng cũng chính trong khoảnh khắc tăm tối ấy, tình người đã tỏa sáng rực rỡ nhất. Câu chuyện về hai mẹ con bà Quá nghèo và bà lão ăn xin kỳ lạ không chỉ lý giải sự ra đời của thắng cảnh Hồ Ba Bể hùng vĩ, mà còn để lại những bài học sâu sắc về nhân ái, nhân quả và sức mạnh của sự sẻ chia. 1. Lòng nhân ái là phép màu giữa đời thường. Giữa đám đông lễ hội hào nhoáng, chỉ có hai mẹ con bà Quá nghèo nhìn thấy và giúp đỡ bà lão rách rưới. Chính lòng trắc ẩn vô điều kiện ấy đã tạo nên phép màu cứu họ khỏi tai ương. Thông điệp: đừng bao giờ đánh giá con người qua vẻ bề ngoài. Một lòng tốt nhỏ cũng có thể tạo nên kỳ tích lớn. 2. Nhân quả luôn công bằng. Những kẻ vô tâm, ích kỷ, xua đuổi người hoạn nạn cuối cùng đã phải gánh chịu hậu quả thảm khốc. Ngược lại, người hiền lành, biết yêu thương, chia sẻ như mẹ con bà Quá đã được đền đáp xứng đáng. Thông điệp: ở hiền gặp lành, gieo gió gặt bão. Hãy sống tử tế để nhận lại những điều tốt đẹp. 3. Sức mạnh của sự sẻ chia và đoàn kết. Sau đại hồng thủy, con người đã nương tựa vào nhau để sống tiếp, chia từng bát gạo,
đóng từng chiếc bè, dựng lại từng mái nhà. Thông điệp: trong hoạn nạn, đoàn kết chính là sức mạnh lớn nhất của con người. 4. Thiên nhiên, vừa dữ dội, vừa bao dung. Cơn lũ là lời cảnh tỉnh. Nhưng sau bão tố, thiên nhiên vẫn ban tặng hồ Ba Bể xanh thẳm, nguồn sống trù phú cho con người. Thông điệp: hãy sống hòa hợp và trân trọng thiên nhiên như một người bạn lớn. 5. Lòng tốt không cần đợi đến khi giàu có. Hai mẹ con nghèo nhất làng lại chính là những người cho đi nhiều nhất. Lòng nhân ái không nằm ở của cải, mà nằm ở tấm lòng. Thông điệp: đừng chờ đến khi dư giả mới sẻ chia, vì lòng tốt không cần giàu sang. 6. Di sản văn hóa và niềm tin tâm linh. Gò Bà Quá, đền An Mạ, lễ hội lồng tồng là minh chứng cho niềm tin vào điều thiện, vào tổ tiên, vào sự che chở của trời đất. Thông điệp: văn hóa và tín ngưỡng là cội nguồn sức mạnh tinh thần của mỗi dân tộc. Câu hỏi dành cho bạn: chi tiết nào trong câu chuyện khiến bạn xúc động nhất? Nếu là bạn có sẵn sàng giúp đỡ người hoạn nạn như hai mẹ con bà Quá không? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận nhé! Mỗi chia sẻ của bạn đều góp phần lan tỏa những thông điệp yêu thương. Đừng quên like, share, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục đồng hành cùng hành trình diệu kỳ trong những câu chuyện cổ tích Việt Nam và thế giới đầy cảm xúc. Thân ái và hẹn gặp lại!